Yo, hello anh em. Mặc dù hơi trễ một chút nhưng mà hôm nay chúng ta vẫn sẽ chơi Alan Wake 2, một con game có thể gọi là siêu phẩm của năm nay. Nếu như anh em không biết thì con game này nó thuộc thể loại kinh dị trinh thám và có thêm các yếu tố siêu nhiên. Theo như tôi biết thì chúng ta sẽ điều khiển hai nhân vật, một là Saga Anderson, một là đặc vụ FBI chuyên điều tra về các vụ án mạng, và thứ hai, dĩ nhiên rồi, Alan Wake, một nhà văn. Và chúng ta sẽ thay đổi luân phiên giữa hai nhân vật này trong quá trình chơi để dần gắn kết hai câu chuyện riêng biệt này lại với nhau. Đó. Ok, nói thế thôi. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng bắt đầu vào game luôn nha. Trở về để bắt đầu. Tất cả chúng ta đều đến một câu chuyện với hy vọng tìm kiếm một câu trả lời. Mà đôi khi tốt nhất là giữ hy vọng đó mà không hề biết toàn bộ câu chuyện. Trong một câu chuyện kinh dị thì chỉ có nạn nhân và những con quái vật, và mẹo là đừng để kết thúc như vậy. Mà bị mắc kẹt bởi thể loại đó, tất cả chúng ta đều sẽ bị cắt ra thành nhiều mảnh. Đây không phải câu chuyện tôi muốn, và cũng không phải là kết thúc mà tôi muốn. Câu chuyện này sẽ sống chúng ta. Câu chuyện này là một con quái vật, và quái vật thì mang rất là nhiều khuôn mặt. Vậy, không biết anh em thế nào nhưng mà tôi thấy phần mở đầu rất là giống một bộ phim. Đấy, ôi, cổ tối quá, tôi bị lạc rồi. Ồ, cô nào đây? Tôi cần hãy dẫn cho tôi. Đây anh em, Alan Wake thời chưa giảm cân. Đây là đâu, tôi là ai? Cái điều này ông ngoài làm gì mà giữa đêm hôm trong rừng lại còn cái bạc cái gì? Anh kia, làm ơn, ông có thể nghe tôi không? Có chuyện gì vậy ạ? Ông cao vậy, nào ép chúng ta phải đi. Ơ kìa, ông đã đi rồi, khốn nạn. Khóc à? Ồ, có mấy tiếng thì thào bên tai. Ê, tôi không biết bên nước ngoài như nào nhưng mà ở Việt Nam trong rừng như này vào mũi đốt thôi rồi. Còn kiểu không mặc quần áo như này nữa thì chiêu cho sơ hết người. Ơi, ơi, ai cả trưởng nào? Có vẻ như ông này có vấn đề về tâm thần. Nào, đây, cậu chạy đây. Mà nếu mà đi vào trong rừng như này thì đêm hôm nữa thì đi kiểu gì chả lạc. Theo tôi biết thì nên đi vòng quanh bìa rừng. Lao thẳng vào giữa rừng như này nó lạc. Nào ơi, nào đây, đi ra, đi ra. Ba vẩn, đủ game rồi.
khổ tôi lắm. Đây. Hồi nãy tôi chỉ nghe được mấy tiếng thì thào thôi, nhưng mà bây giờ nghe tiếng khá là rõ ấy. Khi là sắp đến gặp thằng nào đó phía trên kia. Anh ơi. Ô, có ánh sáng kia. Rồi tao vào. Đúng ạ. Chéo qua đi mày. Cái hiểu thật. Ở đây. Ở đây có ánh sáng này. Hay quá. Hỏi không ơi. Ở đây có cầm dao kia. Anh ơi em nhầm. Ơi có súng kia. Ơi anh ơi. Thôi anh ơi. Em đi nhầm, em đi lạc thì thôi. Ê, thôi. À em hỗn nạn. Vừa mới vào game xong. Nào. Rồi hay quá. Ê, ê, thằng chó. Đây, nó bắn tôi kìa. Nào, thôi. Em xin. Chó. Ra, cái đạn này. Bắn đê. Rồi bắn đê. Bắn đê ạ. Đệt. Nó vẫn bắn được. Thôi xong thôi rồi. Đê, nó chặn đầu rồi. Kết thúc rồi. Đệt. Ui, cầm kìa. 3 nhát. Kết thúc rồi. Giáo phái mình quay. Có kìa. Đâm 4 nhát lưng ngực rồi. Có này nữa. Tao là giáo phái cây. Tao canh màn đêm. Ui, ui nó giành bụng kìa. Giành ngực kìa. Anh cái trường. Mọi có tim phải không? Ai thật. Kéo gì vậy? Đi. Đi. S thì có phải là cái hai người hồi nãy tôi gặp nhở? Ban đầu gặp hai người ở trên cái vách đá ấy. Xong rồi, kết thúc rồi. Alan thức giấc lần thứ 2. Rồi, chính thức bắt đầu game. Này con yêu, có thế nào rồi? Con vẫn ổn mẹ à, còn mẹ thì thế nào? Chuyến đi này có vẻ như là dài hơn là mẹ nghĩ đấy. Xin lỗi vì mẹ phải đi lâu như vậy. Ôi chú ơi mẹ ơi, không phải lỗi của mẹ khi mà mọi người cứ bị giết như vậy đâu. Con và bố vừa xem cái chương trình mới nhất của Raytracing tối ngày hôm qua. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding. Gửi chào tới Casey. Bảo ông ấy đừng có ngẫm nghĩ nữa. Bye kiddo. Chào con. Ôi chắc là Casey. Logan nghĩ là anh nên vui vẻ lên đi. Đứa trẻ cáu kỉnh. Không biết là giống ai nữa. Nó không thể nào là ngẫu nhiên khi mà một xác chết mới được tìm thấy khi mà chúng ta vừa đến thị trấn. Có vẻ như là kẻ giết người đang để cho chúng ta một lời nhắn. Tôi mừng là cô đi với tôi vụ này. Tôi sẽ hỗ trợ cho cô.
Any words Có of bất kỳ lời advice? khuyên nào hay không? Nothing that would cheer Không có gì có anyone thể làm người khác vui vẻ được. up. Here we are. Ta đến nơi rồi. Cauldron Lake. Coron Lake. Time to get to work. Đi vào việc rồi. A deputy was supposed to be here to show us to the Đáng lẽ ra là có một crime người ở đây dẫn chúng ta đến hiện trường vụ scene. án. There's the car. So Có xe ở where's đây the deputy? thì người đó đâu? Eaten by a bear. Bị ăn bởi gấu rồi à? Tôi sẽ kiểm tra bản đồ. Nào. Đây chúng ta đang ở phía bên này. Bãi đỗ xe à? Đây có vẻ như là một khu cắm trại. I think Anh I là hear một người, someone. anh đáng lẽ ra là người nên đổi I can go take a look. nhau à? Tôi nói là chúng ta nên đều ở dưới đó, không chụp cái xác chết đó vì an toàn. Over here. Hey there. Nào Agent đang đó. Casey, right? Sheriff Baker said you'd be Đặc coming vụ by to take over the case. Assay đúng không? You're half right. Cassay, Casey, Anderson. Anderson. Tôi sẽ lo vụ này. Target Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner. Có vẻ như anh đã biết Alex đồng đội của Casey. tôi, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm deputy. Tôi là Lowe. Mulligan. I just figured that, Tôi chỉ you know, mới biết là có biết đấy. Khi nào bọn khốn liên bang mới đến đây? Mulligan. Patrol agents right Ờ, here, Thornton. bọn họ đã đến đây rồi. My partner Thornton. Đội của tôi, Down at Thornton, the crime đang scene. ở dưới hiện trường vụ án. He's not what you call the sharpest Anh ấy knife in the không thông minh shed. như mọi người nghĩ đâu. Ở đó à, anh ý anh là sao? Bọn họ ở với anh à? Ồ. Rồi, có bất kỳ nhân chứng nào không? Were there any witnesses? Yeah. Couple out of Có vài towners. gã ngoại tỉnh. I wonder what they were doing Tôi không biết là họ làm gì sneaking vào woods at đêm hôm night. trong rừng như vậy. Nhắc đến mấy gã thành phố rất là khả nghi. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Đừng có lo. Sheriff Breaker took them back Xét to trưởng town a while Breaker ago. đã đưa họ về thị trấn một lúc rồi. Ok, hãy đi kiểm tra cái xác. I want to see the body. How do we get there? Sao chúng ta đến được đó? Oh, sure, that's real Đơn simple. giản thôi. Just through the hole in Tôi the chỉ cần đi fence, qua cái down the hill hàng towards rào the này, lake, around đi the xuống old đồi convenience đến store. hướng về cái You hồ. can't miss it. Và Everything's đi been vòng quanh closed cái since the cửa area tiện was lợi cũ. fenced off. The store, the campground, all of it. Có vẻ như nơi này bị bỏ hoang rồi. They got it, Thornton. Đi vào ấy. Before we get to the crime scene, there's time to Trước review khi mà the chúng ta facts đến of hiện the trường case vụ án thì so chúng far. ta cần xem Make lại sure I'm một seeing thứ. the clues Cần phải xem clearly. lại về các vụ án trước. Ở đây à? The mind place. Nơi tâm trí. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Đứa này bảo đây là một cái kỹ thuật mà nó dùng để tái tạo lại một không gian, Using each để mà field gọi là office as a nhỉ? model in my head. Tìm hiểu về một vụ án, với cả xem lại các Facts vụ án are trước on đó. board. Everything we know about the previous Mọi thứ chúng ta biết về vụ án trước đó murders. Worth taking another look. khá là đáng để mà xem qua đấy. Thông tin về kẻ giết người, những hình xăm sau khi mà giết nạn nhân, và những đối tượng không có điểm chung rõ ràng, và những vết mổ ở trên ngực giống như là kỹ thuật mổ của động vật, giết mổ động vật. Là đây cái phương thức giết người, bầm tím tay chân này, vết mổ lớn ở ngực, cơ thể bị trung phình này. Ok, không? Có một cái màu vàng này là như nào nhỉ?
Màu vàng. Đây trên có màu vàng này. Đây là như nào nhỉ? Kệ đi. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Và chúng ta Let's head vào down cái the trạng hill thái to the suy crime luận scene. kia thì là chúng ta sẽ không dừng game. Fucking nature. Tự nhiên chết tiệt. Gives me a headache. Thì tôi đau đầu. There's too much sky. Hey, Casey. Này You putting me Casey, in charge. anh Why not? giao vụ cho tôi. Look, Bây giờ thì Anderson, sao? you're a better Anderson, cô là một detective thám than tử I giỏi am. hơn tôi. You've cracked cases that had the Cô đã rest phá of được us những vụ baffled. mà cả chúng I tôi don't đều wanna slow bó you tay. down. Are you thinking of Tôi không retiring? muốn làm chậm chân cô lại. You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. À phết nhở. Đi đến giờ vẫn chưa thấy cái hồ đâu. Not a bad place to get murdered. Không phải nơi tệ để mà bị giết đâu. Nature's your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like Ra tôi nên mang rain. dù. The only khá thing thích vơ đấy. around here that feels like Thì home. đó là thứ duy nhất You quanh đây think tôi the cảm thấy local law nó had giống như the là sense to nhà. put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Ồ, hai anh kia vẫn cãi nhau. Vẫn bảo là phải hai người cùng trông chừng cái xác. Này, Deputy Ow. Thornton, I Thornton, take it. được chứ? That's me, at À, your tôi. service, ready to get this Xác case để mà giải vụ solved. này rồi. Now the body's behind the store. Cái Come xác ở on, phía sau cửa I'll show hàng. you. Để tôi sẽ chỉ cho. So, Vậy thì FBI. FBI à? That's so cool. Nhà ngầu đấy. Hunting down psycho Đi săn mấy thằng serial giết người điên killers, loạn. shootouts with the mob. Đấu súng trong đám đông. Forgot the UFO cover-ups. Anh quên mất cái vụ ở UFO. Cái đậy Those UFO are rồi. real? You guys Nó có heard? thật à? Ồ, Let's just see this body, shall we? rồi. Now this is the scene of the crime. We found Nhìn him đầu on game the này. table. Now we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Gặp, ui, tim này. Thanks, Tôi tưởng là Deputy. thằng kia nó cầm tim đi vào nhở? Có You tim owe ở me đây. coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does Rồi, this bắt đầu, fit khám the xét MO thôi. of the previous murders? Body is positioned on the table. Có thể bị cố định trên bàn. Một nghi lễ nào đó. Đây chúng ta sẽ vào đây để mà tạo một vụ án mới. Another body turns up just as we arrive in town. Cái xác vừa Coincidence? tìm thấy khi mà chúng ta vừa đến thị trấn này. Mục tiêu là khám xét hiện trường vụ án. Ok. Nào. Gì đây? Inside stab wound, chest cut Vết open, thương, heart removed. bổ đôi ngực ra.
tim The này. killer left the heart right next to the Để body. giết người để trái tim lại bên cạnh. Bruising on the wrist from the cargo Bầm straps tím ở holding him down. cổ tay. Không. Đã đủ đấy. Được, đi đây. Đây cho đây. Heart removed from chest, strapped by the Trái tim wrist. bị lấy ra ngoài. Definitely matches the previous murders. But this time the Khá là heart giống and the với straps những were vụ left trước đó. behind. More clues Nhưng mà to lần này work họ with. để trái tim lại. This makes 4 murders that we know about. Bây giờ chúng ta phải tìm hiểu thêm về nạn nhân và kẻ giết người. Ok, Who is our victim? nạn nhân Who là ai? killed him? Ai giết hắn ta? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. Có khá là nhiều máu ở trên bàn. The victim died here. Nạn nhân chết ở đây. Đây, có gì đây? Multiple people were here. Có rất là nhiều người ở đây. Multiple killers. Không. Anh có biết danh tính của nạn nhân hay không? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. Dĩ nhiên là biết rồi. Name is Nightingale. Tên anh ấy là He's Nightingale, một đặc Came vụ to town FBI. about Chuyện này 13 là 13 năm years trước. ago. I haven't heard a word about him since. Và sau đó thì mất tích. Until Cho now. đến bây giờ. Nightingale. Nightingale, Robert Nightingale? Robert Nightingale. Oh, yes. Hẳn là anh biết anh ta rồi. Brothers in arms. Oh, and sisters. Anh biết anh ấy à? So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times. Tôi gặp in anh ấy vài lần Clarksville. ở Quantico, Never worked any cases together. nhưng mà chưa bao giờ làm việc After cùng his nhau. partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. The same as 13 năm all trước. the other Ồ, victims. Certainly fits the pattern. cái năm hiện tại ở trong game đúng là năm 2023 luôn đấy. Going on that year. Probably something this town wants to forget. Có gì không? Xem nào. Chúng ta có gì đây? Nạn nhân này. Theo tiếp tục. Robert Nightingale. Cái đủ đấy. Ex-FBI. Theo cái này chắc là Came to Bright rồi thôi. Falls 13 years ago. Footprints indicating multiple killers. Quite the party. Did they plan for the murder to happen here? Phải bọn họ lên kế hoạch để giết người hay không? Nào, có gì không? Được rồi, chắc là cái đường dẫn xuống cái hồ. Đây, có gì đây? Someone was drinking beer. Có ai đó đã uống They bia ở spent đây. time here. Họ dành thời gian ở đây, chờ đợi. Một tripod à? Someone left in a hurry. Có ai đó rời đi rất là Knocked the vội. tripod over. Was it for a camera? Có phải nó dùng để gì à? Dựng camera hay không? Đấy, một cái tripod này. Cái thùng giữ lạnh cho bia này. They planned for the murder to happen Lên kế here. hoạch để giết người ở đây. Passing the time with equipment ready. They were waiting for him. Chờ đợi hắn ta. But why Mà Nightingale? tại sao lại là Nightingale? He's been missing for 13 Anh years. ta đã mất tích 13 năm trước rồi. Why here? Tại sao lại ở đây? Và tại sao Why lại là now? bây giờ? Nhân đến từ Profiling. Get into the subject's head. See what Ui. they saw. Anh trưởng đây có thể What they felt. truy cập vào gọi là đầu của đối Use tượng whatever I know nạn nhân. about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Mất tích cao siêu nhỉ? Nightingale gì đây? Người bị mất tích. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. Đặc vụ Nightingale. How did he end up here? Tại
Sao anh ta lại ở đây? Up from the lake that's Đến not a từ lake. hồ nhưng không phải là hồ. It's dark. Tối quá. He was there too. Và anh ta cũng ở đó. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Cô không được phép vào hồ cho đến Robert khi Nightingale đó. came from the lake before his murder. Đành quá. Ông này đến từ hồ chúng ta biết rồi. Từ hồ nó bắt đầu đi lên. Mấy thanh niên kia nó bắt nó giết. Nightingale was Nghi chosen lễ as giết the người này. victim. Why? Flip the switch. It goes click. Lights are off. Cái phần suy luận này nghe khó hiểu ấy nhở? Somebody's home. Có ai đó ở This nhà. wasn't some Nhà của ai random đó. act of violence. This was a Đây không phải là ritual. một hành động bạo lực ngẫu nhiên. And Nó là một nghi Nightingale lễ. opponent. They didn't see him as a person. More like a Và container for something. Nightingale giống như là một vật chứa. Đây, Nightingale đến từ hồ. Ok. The lake is connected to Nightingale somehow. Cái hồ kết nối với Nightingale theo cách nào Casey. đó. Let's take a look down by the lake. Casey, hãy đi xuống hồ Lead the kiểm way. tra thử. Sounds good. This way, right? Right. Hay quá. Okay. Cái cô ấy dẫn đường. Well, I'll just wait here. Khổ. Ông kia có vẻ như là sợ hay sao ấy, không thích ở một mình đây. Your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. Tôi nghĩ là Nightingale đến từ hướng của hồ. Probably looking for shelter. Chắc hẳn là tìm một nơi trú ẩn an toàn. They were waiting for him. When Chúng you're ta chờ đợi ready, anh I'd tới. love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nó cũng chẳng phức tạp gì đâu. Nightingale was out in the woods alone. Nightingale ra khỏi rừng Possibly knew. vào ban đêm The killers knew he was here. và bọn giết người biết anh ta ở đây. Dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping? There's a piece of paper on the ground. Ô, mảnh giấy này. I didn't know trees got that big. Tracks. Dấu Barefoot. chân. Nightingales? They come out from under the boulder. Makes no. Ta có dấu chân này. Có một cái này là gì? I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Tôi biết là anh ta đến từ hồ nhưng mà cái manh mối nữa, dấu chân nó không quá rõ ràng. Không liên quan. Nào đây? Rồi. A page full of text on one side. Một trang giấy toàn chữ, Not a printout. Written with a không phải là typewriter. loại được in mà là loại được đánh máy. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a Các dòng chữ được manuscript. tẩy xóa và Page of sửa đổi. story. Killer left a Có thể là một lời nhắn từ kẻ giết người. It's for us. Nó gọi cho chúng ta. The text is about us. Nó viết về chúng ta. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Đây là một trong số Nightingale. chúng ta. FBI And then there was the page they found. Nightingale. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Ơ, Someone knew they were here, someone playing a game with them. Alan này. An invitation. How could they not accept, Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. Có ai đó đang theo dõi chúng ta. Game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Này vẫn chưa, chúng ta vẫn chưa biết là không biết là tờ giấy kia là từ I should Nightingale profile hay là Nightingale about giết this người. page. Đây có một tờ giấy đây. Ok, còn à? The victim was one of their own.
FBI Special Agent Robert Nightingale. Gone. Ở đây, trang giấy đây. We found a page in the woods. Chúng ta tìm được một trang giấy ở trong Story rừng. about these events. What is Nightingale's role in this? Vai trò của Nightingale là gì? His words close to my chest now. Inside, the awful truth. Cái sự thật kinh khủng. You must dig out. Cô phải Something was đào put sâu vào nó. inside him, in his chest. Vãi chưởng. Ô kia nó đặt gì vào trong người của ông Nightingale ấy? Cái gì đây? Caseboard này. Đây đi. Bây chắc quay lên mẹ kiểm tra ấy. Ok. Hey, you're back. Anh quay lại rồi. Tốt lắm. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Thôi. Rồi như nào? Một xe à? Là sao? Làm gì? Không có cho kiểm tra luôn này. Sao? Xem nào. Ở đây. Cái này. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Rồi bây giờ bắt đầu kiểm tra này. Casey, I think something's been Tôi nghĩ là có gì đó ở trong người Nightingale. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. À, bây giờ phải đưa về để mà ấy. Deputy, I want the body taken back to town Đưa for về nhà proper xác. examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deer Fest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot. Hay quá, just ôi có up the cái hill. chìa khóa đến cái bãi đỗ xe. Tắt à? Đây rồi. Đỡ phải đi vòng. Thanks. Let's get the car. Drive Quay to lại Bright xe, Falls. lái về Talk to these Bradford witnesses. và nói chuyện với nhân chứng. At The the booker. diner, right? I could use Vào a buổi tối cup đúng of không? coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. Murders Có vẻ như là aside. một thị trấn đẹp đấy. Pretty woods. Nếu mà không có những vụ giết người Key này. lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Chắc là một Can't sau fit xa the nhở? clues all together yet. Heart Đi có thể xa như hồi removed, nãy. tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? Với tripod cho camera To à? record a snuff film? Maybe. Để ghi hình lại ư? And why take Có out lẽ là his vậy. heart just to throw it away? To stuff in?
Ờ. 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 Vãi cả trường. Đâu đây? Here we are. Đây rồi. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Quay thị trấn và gặp cảnh sát trưởng. I can't get that manuscript page out of my head. Tôi không thể I've never seen quên được killers mấy reach out so directly before. cái trên tờ giấy kia. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but Tôi không I'm thích thrilled to be here. những for vụ this. xa nhà như này, nhưng mà tôi khá là bị lôi cuốn bởi những thứ bí ẩn. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Uầy, The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. cảnh trưởng. How much did you have? Not enough. Nhiều phép lễ hội hươu. Never enough coffee. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my, I mean our float will be the belle of all of this year's Deer Fest. Just a few more Huge. days. It's a nice little float for share. This is my first Deer Fest, so I don't know what to expect. Let me guess. The FBI. Đây, tôi đoán anh là Welcome to FBI đúng không? Falls. Chào mừng đến với Briar It's Falls. nice to have you here. I got you both. Vui được gặp anh. Oh, it's Washington's finest. Đây là cảnh sát trưởng ở Nice to meet Breaker. you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tôi là đặc vụ Saga Anderson. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Tôi được bảo là có nhân chứng ở đây. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their Họ nerves. đang ở trong I'll cà see what phê. they have to say. Ok rồi. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. Excuse me. Hai người có phải là I'm Agent Saga Anderson. tôi là Are you the đặc Bookers? vụ Agan That's us. Agan I'm Edison. Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, Chúng we'd tôi bị buộc love tội to hay là get gì? back to our hotel and decompress after what we saw. Bởi vì không thì tôi muốn nó về khách Take a sạn, bath, screw in the pillows, that tắm kind of rửa các thứ. We're not charging you. I just have a few questions. Tôi chỉ có vài Nothing câu to hỏi thôi. stress about, okay? Có thể kể cho tôi về việc mà hai người đã nhìn thấy hay không? So what did you see in the woods? This naked Một dude gã came out khỏa of the thân lake. đi ra từ trong hồ. He was Và acting hắn ta hành động như một crazy, kẻ điên, shouting weird shit at nói us. ra những điều He must kỳ have lạ been on với chúng something. tôi. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. Và chúng tôi nghe tiếng We súng. ran into these psychos in Tôi deer gặp masks. một bọn điên They cuồng. were tearing into the naked guy with knives. Họ một xẻ Like some kind of các khỏa thân satanic ra, cult. giống như là một And then we giáo bolted phái. and called the phái. cops.
Tại sao anh lại nghĩ nó là một giáo phái? What makes you say it was a cult? The masks and Mặt knives. nạ và con dao không đủ à? They were Ý shouting, tôi là "Cult họ of hét the lên tree, the cult of the giáo tree, phái cây, giáo phái cây. cult of the tree." Oh, À và and chúng we tôi tìm found thấy it. à, Bane was có gì đó ở đây rồi. That's Rất all. là kinh khủng. Đó tất cả. À. Nào. Đây rồi. Giáo phái cây The này. cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. Tôi The tìm thấy symbol vòng is cổ. two triangles. The Biểu cult tượng wants hai their hình spruce tree back. tam and giác. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Cái tìm được một cái vòng cổ của mấy cái bọn giáo phái. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. Rào được dựng lên để mà They che say the giấu. writer fell in the lake. private party. No trespassing. My book has questions. Sách của tôi có Has những the câu bolt hỏi. cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Đây, hai bọn này nói sự thật nhưng mà nó giấu một cái vòng cổ. À, tôi nghĩ là cô tìm thấy thứ gì đó. So you found something there, right? A necklace these Cái vòng cultists may have cổ. dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's À, cô lại evidence. biết. Đó là You bằng need to chứng. hand it over. Cần cô đưa nó cho tôi. Lão thật. Told you not to keep that thing to me. Anh đã bảo là đừng có giữ nó rồi mà. Thanks. This Cảm ơn. could prove to be helpful. Nó có thể rất là hữu ích Do đấy. me a favor. Stick around town for now in case we have any more Ôi. questions. Like we'd even Hey. dream of missing dear Oh Fed. God. Saga. Saga. Saga Anderson. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back Tôi nghĩ here chúng ta after sẽ that không bao giờ gặp lại nhau sau cái chuyện kinh khủng đó. awful thing happened to your Chuyện kinh baby khủng xảy ra girl. với con gái cô. How are you? Cô thế nào rồi? I'm sorry. Xin lỗi, cô là ai? Who are you? I don't know what you're talking about. Không biết cô đang nói về chuyện gì. It's me, silly. Tôi đây, Rose. Rose. You know me. Cô biết tôi mà. I don't think I do. Tôi không nghĩ vậy. Anh And các what trường. horrible thing happened Và to cái my chuyện baby kinh khủng gì girl? xảy ra với con gái của tôi? She Cô ấy drowned. cô ấy Your đuối nước. daughter. Con gái của cô. That's so weird. Thật là You kỳ lạ don't mà cô remember. không nhớ được chuyện đó. How do you know I have a daughter? Sao cô biết tôi có con gái? Oh, I know what this is. Tôi biết đây là gì? You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. Tôi nghe bảo là đứa này You're kiểu mistaken. như là não bộ tự ngăn chặn những ký ức buồn đấy. Có thể là mất trí một khoảng thời gian đó. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. À, Let's go. ngon. Well, Các Cassie, Nightingale I got a được đưa về lead. đây rồi. Looks like we're dealing with a cult. Có vẻ như chúng ta đối đầu với The một giáo cult of phái, the tree. một giáo phái cây, một giáo phái giết người. Chết tiệt. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Anh đã bao giờ nghe về cái giáo phái đó chưa? If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. À, We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? anh biết gì về cái cô phục vụ đó? Rose à? She's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. Cô ấy cứ nói về con gái của She tôi. even knew my name. Cô It ấy was biết all tên của very tôi. weird. Rất là kỳ Rose lạ. has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally.
Rồi, đến cái phòng Hey, boss. giải phẫu. Corpse is downstairs ready to go. Chắc ở bên dưới tầng. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Đúng xe cô khác. Đi qua Well, không this mở is the cửa rồi. Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Kìa. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that Okay. problem, though. Our only coroner rotates between a few other Cái towns, trưởng. and he's away this week. Lady but you First. can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Đây rồi. Something about morgues. They always Có cheer gì me đó up. rất là lạ về nhà xác. Tôi luôn rất là thấy vui khi ở He's đây. joking. Ồ, trêu. Rồi. Nào đi ra. Okay. Let's take a look at our patient. Rồi, hãy kiểm tra nào. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? Nguyên nhân của cái chết. What other clues can the body give me? Aha. Đây, một vết mổ giữa ngực này. They did leave something inside his chest. Theo This là looks like text. A tattoo? Ui, xăm à? Didn't strike me as a Nightingale không phải là một gã thích xăm hình đâu. defensive wounds. Vết thương do phòng thủ, tự vệ. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. There's writing on here. Ơ, võ trưởng, có cái gì ở trên tim này? Can't make it out. Writing. Viết ư? How'd they manage Sao họ làm được như vậy? À đây rồi. Đâu chúng ta có cái gì đây? Time to see what Nightingale's body can tell us. Vết mổ này. Vết xăm hình. Không, cái này chanh nhỉ? Theo là các vết bầm tím. Trương phình do ngâm nước quá lâu. Chest wound is cause of death. Theo là cái vết bỏng chữ ở trên tim này. Doesn't add up. There's definitely something in his chest. Chắc chắn là có thư đó ở trong ngực anh ấy. Ở đây vẫn có cái gì đó ở đây. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Đây rồi. Đâu? Kinh vãi. Đấy. Tờ giấy à? It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Giống cái trang giấy mà chúng ta tìm được ở Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Nightingale săn đuổi Saga. The Taken could Nhìn thấy not cô ấy. see into bright light. Light hurt them. Sáng làm đau bọn chúng. Nightingale had no heart, but here he was. Nightingale không có trái tim. Someone's created a fucked up fantasy about us. Vừa rồi là cái ông Alan Wake, ông đấy viết tức là viết một câu chuyện về bọn này. Và mọi thứ đang diễn ra đúng như thế luôn. Ôi, có được mấy trang giấy khác này. Đây. Không, đợi đã. Ơ kìa. Ông vãi trưởng mất luôn kìa. Cảnh sát trưởng. Ê. Vãi. Rồi.
Đệt. Bye. Xong rồi. Kết thúc rồi. Tối quá. May quá, nó đuổi cái bọn người kia. Didn't see her. Không nhìn thấy Could cô ấy. not see into bright Không light. thể nhìn thấy được trong ánh sáng. Kinh không? Tao sẽ khiến mày phải trả giá. Cười à? He's coming. Hắn ta đến. No weapon. Không có vũ khí. The page is Ờ, set to get cái into giấy the bảo light. mình phải đi vào trong ánh sáng. Mình tên mang mày đến đây. Ra khỏi nhà tao. Nào, đi nhau. See me in the light. Làm đi nhau. Nào đè. Vào đây. Nó tìm mày. My gun's out in the hall. Gotta get it back. À, khẩu súng của mình rơi ngoài kia. Go. Đây rồi, xuống đây rồi. Rồi. Ta ở bên trong. Đang đợi cô ấy. Vanished. Quay trường. Kết thúc chapter 1. He didn't have a heart, but he still got up. Hắn ta không có trái The tim nhưng page mà hắn ta vẫn predicted all of it. đứng dậy. It helped me fight him. He just Hắn ta cứ thế mà biến mất ư? disappeared. What the hell is Đéo gì vậy? going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Ta phải tìm hiểu. Somehow we need to make sense of this. Ok, như vậy là chúng ta đã kết thúc phần đầu tiên của Alan Wake 2. Và có vẻ như là cái giáo phái kia chính là kẻ thù mà chúng ta phải đối mặt trong suốt tựa game. Ok, còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em ở buổi chơi tới.